Bạn đang đứng trước một cánh cửa khổng lồ, lạnh lẽo và đóng chặt. Không có chìa khóa, không có lối vào. Chỉ có những lời cảnh báo được khắc bằng nhiều thứ tiếng: cấm xâm nhập, nguy hiểm chết người. Nhưng chính khoảnh khắc này, thay vì chùn bước, bạn lại muốn đẩy cửa ra hơn bao giờ hết. Vì sao có những nơi trên trái đất, ngôi nhà mà bạn nghĩ là của chung loài người lại hoàn toàn khép kín, không dành cho bạn? Có phải để bảo vệ sự sống hay để che giấu một bí mật mà nhân loại không bao giờ được biết? Hãy bước vào chuyến hành trình này, không phải để đặt chân đến những vùng đất cấm, mà để khám phá tận cùng khoa học, lịch sử và bí ẩn đang phủ mờ chúng. Từ những hòn đảo xa xôi, những cánh rừng chết chóc cho đến những kho lưu trữ, nơi con người cất giấu tương lai của chính mình. Mỗi nơi bạn đi qua, bạn sẽ phải tự hỏi điều gì thực sự đang được bảo vệ và điều gì đang bị che giấu. 10. Đảo Sushi, vùng đất mới ra đời từ lửa. Bạn được đưa đến ngoài khơi Iceland, nơi một hòn đảo nhỏ nổi lên từ biển sâu sau vụ phun trào núi lửa năm 1963. Đây là đảo Sushi, một nơi mà con người bị nghiêm cấm đặt chân, trừ vài nhà khoa học đặc biệt. Cảnh tượng trước mắt bạn giống như đang bước lên một hành tinh khác: đất đen, nham thạch nguội, sự sống lẻ loi của vài nhánh rêu và cỏ dại. Nhưng chính sự trinh nguyên này khiến Sushi trở thành phòng thí nghiệm sống của tự nhiên, nơi giới khoa học quan sát cách sự sống hình thành từ con số 0. Bạn muốn bước vào, nhưng luật lệ quốc tế đã khóa chặt cánh cửa. Lý do là gì? Chỉ cần một dấu giày, một hạt giống lạ rơi theo quần áo bạn, toàn bộ quá trình tiến hóa nguyên thủy ở đây sẽ bị phá hỏng. 9. Hòn đảo rắn Iasaquemada, nỗi ám ảnh vàng óng. Cách bờ biển Brazil 33 km là một nơi bạn chắc chắn không muốn ngủ lại qua đêm. Iasaquemada, hay còn gọi là đảo rắn. Người ta ước tính cứ mỗi mét vuông lại có một con rắn độc, đặc biệt là loài rắn hổ lục vàng, một trong những loài độc nhất hành tinh. Bạn chưa kịp bước xuống thuyền, đã nghe câu chuyện chỉ một vết cắn, máu sẽ đông cứng trong mạch, cái chết đến nhanh hơn cả sự hối hận. Chính phủ Brazil đã tuyên bố nơi này cấm tuyệt đối với công chúng. Nhưng điều khiến Iasaquemada hấp dẫn không chỉ là sự chết chóc, mà là câu hỏi chưa có lời giải: tại sao một loài rắn lại tiến hóa riêng biệt và trở nên cực độc như vậy? Một hòn đảo bị thiên nhiên khóa chặt, cấm bạn bước vào, như một thông điệp rằng có những nơi sinh ra để con người phải lùi lại. 8. Đảo Bắc Sentinel, vùng đất không chào đón bạn. Giờ thì bạn trôi dạt tới Ấn Độ Dương, nơi đảo Bắc Sentinel tồn tại như một hòn đảo ngoài thời gian. Bộ lạc Sentinelers đã sống ở đây hàng chục ngàn năm, từ chối mọi tiếp xúc với thế giới bên ngoài. Bạn chỉ vừa nhìn thấy bờ cát trắng, những mũi tên đã bay ra từ trong rừng. Chính phủ Ấn Độ đã lập vùng cấm nghiêm ngặt, không ai được tiếp cận bán kính 5 km quanh đảo. Khoa học gọi đây là mảnh vỡ còn sót lại của thời tiền sử, nhưng với bạn, nó là minh chứng rằng không phải lúc nào con người cũng khát khao hiện đại hóa. Có lẽ họ hạnh phúc hơn khi không biết đến Internet, vũ khí hạt nhân hay biến đổi khí hậu. Nhưng cũng chính vì thế, sự tồn tại của họ luôn là bí ẩn mà bạn không bao giờ được phép chạm vào. 7. Khu căn cứ Area 51, ẩn số của bầu trời Nevada. Bạn bước vào sa mạc Nevada, nơi một vùng đất mênh mông được rào kín bởi biển báo cấm xâm nhập. Đó chính là Area 51, căn cứ không quân Mỹ nổi tiếng với tin đồn về UFO và người ngoài hành tinh. Camera theo dõi, radar và lính gác vũ trang luôn trong tình trạng sẵn sàng. Không có vé tham quan, không có chuyến bay thương mại nào đưa bạn tới đây. Tất cả những gì bạn có chỉ là bức màn tin đồn, thử nghiệm máy bay tàng hình, nghiên cứu công nghệ ngoài trái đất hay che giấu sự thật lịch sử. Khoa học nói rằng đây chỉ là cơ sở quân sự tối mật, nhưng trí tò mò của bạn mách rằng có điều gì đó nhiều hơn thế. Một trong những nơi con người khao khát bước vào nhất nhưng lại không bao giờ được phép. 6. Kho lưu trữ hạt giống Svalbard, kết sắt cuối cùng của loài người. Bạn tiến tới vùng Bắc Cực, nơi cái lạnh cắt da thịt. Ở đây, giữa núi băng của Na Uy, ẩn sâu trong lòng đất là Svalbard Global Seed Vault, nơi lưu trữ hơn 1 triệu mẫu hạt giống từ khắp thế giới. Cánh cửa thép khổng lồ mở ra không dành cho bạn mà chỉ cho một số ít nhà khoa học được ủy quyền. Đây là kế hoạch dự phòng cho sự sống nhân loại nếu một ngày trái đất đối diện thảm họa. Những hạt giống này sẽ khởi đầu lại nông nghiệp. Bạn đứng ngoài, nhận ra rằng thiên nhiên có thể bị con người phá hủy, nhưng chính con người cũng đã chuẩn bị để bảo vệ thiên nhiên. Và bí mật này cấm vào chính là sự an toàn tối thượng cho tương lai. 5. Hang Lhasa, vết vẽ từ buổi bình minh của loài người.
Rời khỏi băng giá, bạn đến nước Pháp, nơi hang Lascaux lưu giữ những bức tranh 17.000 năm tuổi do tổ tiên người Cro-Magnon vẽ nên. Nhưng cánh cửa đã bị đóng kín từ năm 1963 khi hơi thở và ánh đèn của du khách bắt đầu phá hủy tác phẩm. Ngày nay, bạn chỉ có thể xem bản sao Lascaux 2 hoặc tham quan ảo. Còn không gian thật, nơi tổ tiên đã khắc ghi khoảnh khắc họ đối diện thiên nhiên, sẽ mãi mãi ngoài tầm với. Khoa học bảo tồn đã biến nơi này thành vùng đất cấm để cứu. Một sự cấm đoán khiến bạn càng khao khát, bởi đôi khi để giữ gìn quá khứ, hiện tại phải từ bỏ. 4. Đảo Poveglia, nỗi ám ảnh bên dưới mặt nước Venice. Tới Ý, bạn nghe kể về một hòn đảo nhỏ giữa Venice và Lido, Poveglia, nơi từng là trạm cách ly dịch hạch, từng chứa hàng ngàn thi thể, rồi sau đó là bệnh viện tâm thần. Người dân tin rằng đất trên đảo được trộn lẫn tro cốt của hàng chục ngàn nạn nhân. Ngày nay, Poveglia bị bỏ hoang, cấm tiếp cận. Bạn nhìn từ xa, chỉ thấy một bóng tối dày đặc dù nắng vẫn chan hòa trên mặt biển. Khoa học giải thích bằng lịch sử tang thương, nhưng tâm linh gọi đó là nơi linh hồn chưa siêu thoát. Dù lý do là gì, bạn biết mình không bao giờ được bước vào. Nhưng chính sự cấm đoán ấy lại khiến trí tưởng tượng của bạn bùng cháy hơn bao giờ hết. 3. Đảo Hớt, hỏa ngục Nam Cực. Bạn dấn thân vào Ấn Độ Dương xa xôi, tới một trong những nơi hoang vu nhất hành tinh, đảo Hớt thuộc Úc. Đây là một mảnh đất băng giá, nhưng lại ẩn chứa một núi lửa hoạt động Big Ben phun trào giữa những sông băng trắng xóa. Không có cư dân, không có cảng, chỉ có những đợt gió dữ dội và sự sống hoang dã. Chính phủ Úc nghiêm cấm tiếp cận tự do để bảo vệ hệ sinh thái mong manh. Bạn sẽ không bao giờ được phép bước vào, trừ khi là nhà nghiên cứu được cấp phép. Khi đứng nhìn từ xa, bạn có cảm giác như đang chứng kiến một thế giới nguyên thủy, nơi băng và lửa cùng tồn tại, nhưng cấm bạn chạm vào. 2. Kho lưu trữ Vatican, thư viện bí mật nhất hành tinh. Bạn rời Nam Cực, bước vào trung tâm tôn giáo quyền lực nhất thế giới, Vatican. Dưới lòng đất là Vatican Secret Archive, chứa hàng chục km giá sách với hàng triệu tài liệu, thư từ của Michelangelo, nhật ký các giáo hoàng và cả những hồ sơ mà không ai biết. Bạn không thể bước vào trừ khi được giáo hoàng và các thủ thư tối cao cho phép. Tại sao lại cấm? Có người cho rằng để bảo tồn, có kẻ thì tin rằng ở đây giấu những sự thật mà thế giới chưa sẵn sàng biết. Khoa học gọi đây là bảo tàng tri thức, nhưng trong trí tưởng tượng của bạn, nó là nơi nắm giữ bí mật về sự khởi đầu và có lẽ cả kết thúc của loài người. 1. Phòng thí nghiệm hạt nhân Chernobyl, vùng đất thời gian ngừng lại. Cuối cùng, bạn dừng lại tại vùng đất mang tên Chernobyl, Ukraine. Sau thảm họa hạt nhân 1986, nơi này trở thành cấm địa lớn nhất thế giới. Thị trấn Pripyat bị bỏ hoang, rừng cây bao phủ, nhưng phóng xạ vẫn hiện diện, vô hình mà chết chóc. Bạn được cảnh báo không được ở quá lâu, không được rời nhóm, không được chạm vào gì cả. Dù có những chuyến tham quan giới hạn, nhưng trái tim Chernobyl, lò phản ứng số 4, mãi mãi là nơi bạn không thể bước vào. Khoa học xem đây là minh chứng đau thương của công nghệ. Nhưng bạn nhìn thấy một điều khác, nơi thời gian dừng lại, con người phải lùi bước trước sức mạnh mình tạo ra. Đây chính là vùng đất cấm lớn nhất, không bởi luật lệ mà bởi cái giá của sự ngạo mạn. Nếu được phép bước vào một trong 10 nơi này, bạn sẽ chọn đâu? Liệu sự cấm đoán khiến bạn sợ hãi hơn hay tò mò hơn? Và quan trọng nhất, có phải chúng ta đang vô tình tạo thêm nhiều vùng đất cấm mới vì chính sự phát triển của mình? Hãy để lại bình luận, chia sẻ suy nghĩ của bạn và cùng nhau mở khóa những bí mật mà thế giới này vẫn đang cất giấu.